Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cài hệ điều hành Microsoft Windows 10. Thì để mà cài được hệ điều hành Microsoft Windows 10 thì trước hết các bạn cần phải chuẩn bị một cái USB như thế này. Trong cái USB này mình đã dùng một cái phần mềm để mà tải hết toàn bộ cái dữ liệu từ cái file ISO của cái hệ điều hành Microsoft Windows 10 vào trong đây, và từ đây chúng ta có thể khởi động được và chúng ta có thể cài đặt được. Thì mình sẽ có một cái bài hướng dẫn các bạn cách cụ thể để tạo ra cái USB boot này. Mình sẽ để ngay cái phần ở trong cái phần mô tả, cái đường link mô tả trong cái phần bên dưới của cái video clip này. Ngoài ra thì các bạn, nếu như các bạn có được cái đĩa Microsoft Windows 10, các bạn có ổ đĩa các bạn bỏ vào thì các bạn vẫn cài đặt được. Thì có rất là nhiều cách khác nhau, nhưng hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng cái USB boot. Rồi, bây giờ mình sẽ gắn vào trước nè, mình sẽ gắn vào trong cái máy tính của mình. Sau đó mình sẽ khởi động lên, và các bạn để ý rằng khi khởi động thì chúng ta phải nhấn một cái phím ở trên cái bàn phím để có thể hiện ra cái danh sách lựa chọn mà chúng ta sẽ khởi động từ đâu. Trên máy tính của chúng ta có rất là nhiều cái nơi có thể khởi động được, ví dụ như là ổ cứng nè, ổ đĩa DVD nè, rồi ổ USB nè, hoặc là thẻ nhớ. Thì rất là nhiều cái cách khởi động khác nhau. Thì đối với từng cái nhãn hàng máy tính thì nó lại có cái phím khác nhau nữa. Hiện nay thì mình đang xài máy HP nha các bạn nha, thì mình tí nữa mình sẽ phải nhấn phím F9. Còn những cái máy khác ví dụ như là Dell rồi Asus vân vân, thì những cái máy đó mình sẽ có một cái bài tổng hợp và để ngay trên màn hình bây giờ cho các bạn xem cái phím tắt mà các bạn cần phải nhớ. Nếu như không đúng thì các bạn có thể lên Google Search để các bạn tìm kiếm thêm cái phím trên bàn phím của các bạn đó, cái phím nào để chúng ta có thể, cái nút nào đó để chúng ta vào được cái màn hình boot. Bây giờ mình sẽ khởi động máy lên nè. Rồi, trong quá trình khởi động máy mình sẽ nhấn F9. Đó các bạn, sau khi mình nhấn F9 xong thì ở đây nó sẽ có rất là nhiều cái sự lựa chọn cho mình. Thì mình sẽ khởi động từ ổ đĩa USB, từ ổ đĩa USB nha, mình chọn ổ đĩa USB bên ngoài. Rồi, các bạn nếu mà có cái USB mà 3.0 thì các bạn nên gắn vào cái cổng 3.0 trên máy tính. Thì làm sao để nhận dạng được cái USB 3.0 thì các bạn để ý là cái USB nó có cái đầu ở bên trong nó màu xanh nước, xanh dương đó, giống như là cái logo mà các bạn đang thấy đó. Và ở trên máy tính chúng ta cũng sẽ có cái đó luôn. Chúng ta sẽ gắn vào đúng cái vị trí đó. Mình thì đang xài một cái USB 2.0 thôi nên nó hơi chậm một tí. Rồi, cái cửa sổ đầu tiên mà các bạn cần phải để ý đó là cái cửa sổ chọn lựa cái ngôn ngữ. Thì ở đây các bạn đừng chọn tiếng Việt nha các bạn nha, và cũng đừng chọn bàn phím tiếng Việt luôn. Các bạn hãy để mặc định đó là tiếng Anh. Thì nó sẽ dễ sử dụng hơn rất là nhiều. Và sau này khi mà chúng ta có những cái thắc mắc, chúng ta có những câu hỏi, chúng ta có những cái tình huống cần phải xử lý, thì ở trên mạng nó toàn là hướng dẫn tiếng Anh thôi. Do đó chúng ta sẽ để mặc định như thế này, chúng ta không làm gì hết. Chúng ta chọn Next nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chọn Install Now. Các bạn để ý trên cái màn hình này nha, ngoài cái chỗ Install Now này thì ở phía bên dưới này nó vẫn có chữ là Repair Your Computer. Mình sẽ có một cái bài khác hướng dẫn các bạn cách để mà repair lại máy tính khi mà chúng ta gặp một cái sự cố gì đó. Thì hôm nay mình sẽ chỉ cài đặt thôi. Mình sẽ chọn Install Now chỗ này. Rồi, cái màn hình tiếp theo đó là cái màn hình để chúng ta nhập cái key product vào đây. Nếu như các bạn mua cái máy tính mà có cái key này thì các bạn nên nhập vào, hoặc là các bạn cài xong các bạn nhập vào cũng được. Thì để biết là mình có cái key hay không thì các bạn lật ở phía bên dưới cái laptop của mình lên, cái máy tính của mình lên, thì thông thường cái key nó sẽ được dán ở bên dưới cái phần dưới cái laptop, hoặc các bạn có thể gỡ hẳn cục pin ra luôn. Nó sẽ nằm ở bên dưới cái phần mà cái chỗ cục pin các bạn nha, dán ở trên dán ở trên phía bên dưới cục pin laptop các bạn mở ra nó sẽ có một dãy số đó. Thì mình thấy phần lớn hiện nay thì các laptop trên thị trường họ bán là họ cũng có kèm theo hệ điều hành Microsoft Windows có bản quyền rồi. Có thể không phải là hệ điều hành Microsoft Windows 10, có thể là Windows 7 hoặc là Windows 8 gì đó. Thì tùy theo cái license các bạn đang có, chúng ta sẽ cài cái
hệ điều hành tích hợp. Thật ra mình làm cái bài hướng dẫn là Microsoft Windows 10, nhưng Windows 7 hay Windows 8 thì nó cài đặt tương tự như thế này, nó không khác gì hết. Thì tạm thời bước này mình sẽ bỏ qua cái phần là nhập key, mình sẽ nhấn vào cái nút là I don't have product key ha. Rồi, các bạn thấy không ạ? Cái bước tiếp theo các bạn sẽ chọn cái hệ điều hành, cái version nào. Thì có rất là nhiều cái, ví dụ là Windows 10 Home, rồi Windows 10 Education, Windows 10 Pro. Thì mình khuyến khích các bạn nên chọn Windows 10 Pro nha các bạn nha. Chúng ta nên chọn này, đừng có chọn cái phiên bản N này. Chọn phiên bản Windows 10 Pro. Rồi, bước này là nó là cái màn hình nói về cái license, những cái quy định ở đây ha. Rồi, bạn nào có thời gian thì chúng ta cũng có thể nghiên cứu để nắm rõ được những cái quy định của Microsoft khi sử dụng cái hệ điều hành của họ ở đây. Rồi các bạn nhấn vào cái nút là I accept nha các bạn nha, tôi đồng ý với những cái điều kiện trong đây. Rồi sau đó chúng ta chọn next. Rồi, tại cái vị trí này nè, các bạn để ý cho mình nha, nó có hai cái sự lựa chọn. Sự lựa chọn thứ nhất là upgrade. Thì khi mà chọn upgrade thì các bạn sẽ giữ lại được tất cả những cái file mà các bạn đang có ở trên cái ổ đó. Ví dụ ổ C chẳng hạn, các bạn muốn cài đặt lại ở trên ổ C thì các bạn chọn upgrade, thì các bạn sẽ không bị mất file. Upgrade chúng ta sử dụng khi nào? Khi chúng ta đang có một cái hệ điều hành, ví dụ như là Windows 7 hay là Windows 8, chúng ta muốn upgrade nó lên trên Windows 10 chẳng hạn, hoặc là các bạn đã có Windows 10 rồi nhưng mà các bạn thấy nó chậm quá, chúng ta muốn upgrade lại các bạn, thì các bạn nên chọn cái phần upgrade này. Rồi cái phần custom này á, là khi cài đặt là chúng ta có những cái sự lựa chọn nâng cao. Ví dụ chúng ta sẽ xóa hết những cái ổ cứng trên đó, xóa hết dữ liệu trên đó. Thì những cái tình huống nào chúng ta sẽ chọn thành custom? Là tình huống khi mà chúng ta dính phải virus chẳng hạn. Máy tính các bạn bị rất là nhiều virus hoặc là malware gì đó, nó vô nó tấn công, nó phá hư hết file, hư hết tất cả ổ cứng này nọ kia, hoặc là hư hỏng ổ, hư dữ liệu gì đó. Thì bây giờ mình muốn cài lại và mình muốn format đi để cho nó sạch, nó an toàn. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách là chọn custom nè. Rồi, sau cái bước chọn custom xong thì các bạn sẽ cần phải chọn một cái ổ đĩa để các bạn cài đặt. Thì cụ thể nó sẽ là cái ổ C đó, là cái ổ thường nó sẽ là cái ổ đầu tiên các bạn nhìn thấy được trong cái danh sách này. Và cái ổ này á, thì mình khuyến khích các bạn nên để tầm khoảng 100 GB, đừng có để ít hơn. Vì cài xong thì mình thấy nó cũng hết 4-50 GB gì rồi, các bạn cài ứng dụng vô thì nó sẽ tăng lên nữa. Do đó chúng ta để tầm 100 GB là hợp lý. Rồi, trong bài này nha, mình sẽ chọn cái ổ đầu tiên của mình đó. Rồi mình sẽ chọn format nè, mình sẽ muốn xóa hết dữ liệu luôn. Các bạn để ý nha, xóa dữ liệu đi, format đi thì dữ liệu sẽ mất hết. Do đó trước khi cài đặt thì các bạn hãy copy nó ra một ổ cứng di động đi, hoặc các bạn upload toàn bộ dữ liệu các bạn lên trên Gmail hoặc là trên Google Drive gì đó để backup lại nha. Còn nếu các bạn chọn format như mình chọn ở đây thì toàn bộ dữ liệu các bạn sẽ mất hết. Ok, mình sẽ chọn format và hiện giờ dữ liệu của mình đã mất rồi đó các bạn nha. Rồi, tại bước này chúng ta sẽ chọn cái vùng quốc gia của chúng ta. Thì các bạn đang ở Việt Nam thì chúng ta sẽ chọn ở Việt Nam nha các bạn nha. Thì đây, ví dụ như là đây Việt Nam nằm đây thì chúng ta sẽ chọn ở Việt Nam ở đây. Mình đang ở Ba Lan thì mình sẽ chọn cái vùng của mình để cho cái thời gian nó hiển thị cho nó đúng. Rồi, cái bàn phím thì các bạn nên để mặc định là US nha. Rồi, chúng ta chọn skip đi. Ok, ở đây các bạn mà có cái wifi thì các bạn sẽ đăng nhập vào wifi ở đây luôn. Ở đây mình chưa có, mình sẽ bỏ qua. Rồi, ở đây thì nó báo hiệu là các bạn là có muốn là sử dụng một số cái khác đó, free access to office vân vân. Ở đây thì chúng ta cứ mặc định chúng ta để vậy, chúng ta đi tới thôi.
số cái bỏ qua ha. Rồi cái bước này nè các bạn, chúng ta sẽ đặt cái username. Ví dụ mình sẽ đặt cái username của mình là Tùng Ether nha, Tùng Ether 07. Rồi mình chọn next. Rồi các bạn ở đây các bạn sẽ gõ cái mật khẩu của bạn vào nha. Rồi chúng ta sẽ gõ mật khẩu lại một lần nữa. Ở đây nó sẽ có một câu hỏi nè, thì các bạn có thể điền hoặc các bạn có thể bỏ qua luôn cũng được. Nó bắt buộc điền rồi các bạn. Ví dụ như tên con vật, con thú cưng đầu tiên của bạn tên là gì đó, ví dụ mình đặt là Pikachu đi. Rồi các bạn nhớ đặt thì nhớ cái câu trả lời nha, còn nếu quên là cũng mệt á, sau này mình cần gì đó thì ấy nha. Rồi mấy cái này thì mình trả lời đại thôi chứ nó cũng không có chính xác, thì mình làm ví dụ cho các bạn mà. Tiểu học A. Rồi ở đây mình sẽ chọn yes nè. Ở cái bước này các bạn là nó muốn hỏi các bạn là các bạn có muốn control bằng cái giọng nói hay không á, và các bạn có muốn sử dụng cái một số cái AI đó để các bạn có thể control được. Ở đây thì mình tạm thời mình không sử dụng. Các bạn có muốn cho Microsoft biết cái location các bạn hiện tại hay không? Thì mình hay sử dụng map nên là mình sẽ để cho là biết nha. Rồi. Tìm kiếm cái này thì nó là send dữ liệu cho Microsoft thì mình để basic thôi. Ở đây không cần. Ở đây mình cũng không cần luôn. Ở đây mình không cần nha các bạn. Tới đây là gần như 99% chúng ta đã cài đặt thành công rồi đó. Bây giờ chỉ cần đăng nhập vào được một cái là xong. Rồi vậy là đến đây chúng ta đã cài đặt thành công cái hệ điều hành Microsoft Windows. Những cái bài tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn cài những cái ứng dụng cơ bản. Ví dụ như là Microsoft Office, các bạn cài Unity hoặc là cài những ứng dụng khác. Mời các bạn theo dõi kênh của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn hãy cho mình những cái ý kiến ở trong cái phần bình luận bên dưới, có thể cho mình một like, và nếu như được các bạn hãy chia sẻ cho những người khác để họ có thể biết được cách cài đặt hệ điều hành Microsoft Windows. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Xin chào.